Xin chào các bạn. Sáng nay Mạnh tiếp tục đi chở đất. Sáng nay có xe Mạnh, xe em Tuấn này, và xe anh Cường. Xe anh Cường thì chưa đến. Xe Mạnh thì đang xúc rồi. Xe anh Cường vừa mới vào, bây giờ mới bắt đầu xúc chuyến đầu tiên. Mình sẽ phải đi sau của xe của ông 37C đây. Xe anh Cường đi đến xe bé này. Bù lên dốc nha các bạn nhé. Hai 74 17 bắn số 7 đấy nhỉ. Lùi lên xúc các bạn, ngược dốc đi. Thời tiết đang mưa các bạn ạ. Xe Mạnh đang xúc, còn hai xe đang chờ. Mọc bèn chưa vào bạn nhé. Mọc bèn chưa vào.
nhau với em chiến thắng 3 khối. Tiếp tục gặp xe anh Cường. Trời mưa đường bắt đầu trơn mọi người. F150. Idol FD 150 quay đầu nha. Các bạn nhìn thấy xe đẹp không? Xe quá đẹp luôn. Chiến thắng 2 cầu 3 khối. Đường bắt đầu có độ trơn và lún rồi. Xanh Cường lùi lên nha. 2 cầu lap thể hiện này.
Hai cầu lắp thể hiện đấy, bới trước bới ấy à, ấy à, ấy à. Đỏ nữa đấy, ấy à, ấy à, ấy à, ấy à. Căng ấy à. Lắp trước của xe Taco hai cầu lắp này đã chế lắp dài rồi, cho nên là thì không sợ gãy, chứ không lắp theo xe là sẽ gãy ngay. Đường khá lún nhá. Các xe nối đuôi nhau để lùi làm lốt. Các xe lùi lên đây phải cắm hai cầu nhé. Đường đất đỏ này mưa xuống một tí là rất là trơn. Sáng nay thời tiết mưa một chút rồi. Đấy, điểm đó là bắt đầu lún này.